lục nho giáo. Yếu điểm trong ngũ kinh. Ngũ kinh là kinh thi, kinh thơ, kinh diệt, kinh lễ, kinh xuân thu. Mỗi một bộ kinh Đức Thánh dạy, cốt yếu trong một câu, hay là một chữ, ta có thể do theo đó mà làm phương pháp thực hành, thì cũng như học suốt thông một bộ sách vậy. Một, kinh thi cốt yếu có một câu, thi, tam bá thiên nhất nguồn dị tế chi, viết tư vô tà, nghĩa là trong kinh thi có 300 bài, gồm lại một điều chủ tâm đừng suy nghĩ những sự vậy tà sái quấy. 2. Kinh thơ có 58 thiên cốt yếu là tại hai chữ chấp trung, nghĩa là ta làm việc chi từ lúc khởi đầu cho đến khi kết cuộc, phải giữ một mực thường. Thì chung như nhất chẳng vì sự khó khăn, mà thối chí ngã lòng, bán đồ nhi phế mọi việc làm cần phải giữ bậc trung dung, không thái quá, mà cũng không bất cập, thì sớm muộn sẽ được thành công. Đức Khổng Tử, ngô đạo nhất dị quán chi, đạo của ta từ đầu suốt đến đuôi chỉ có một là thuận thiên lý. 3. Kinh diệt có 348 hào cần yếu là một chữ thời, thời là tùy thời mà thuận theo, hay là chống lại, và do theo thời thế biến đổi cho phù hợp thiên lý, cùng thuận nhân tâm. 4. Kinh lễ có 48 thiên chỉ dùng 3 chữ, vô bất kỉnh, bởi lễ là chủ ư kỉnh, dầu ngồi trong nhà kính, hay là ở dưới hang sâu, lúc nào cũng xem như có các đấng thiên liêng ở trên đầu, đã thấy rõ mọi sự hành động của mỗi người lành hay dữ. Cho nên ta phải thành kính luôn luôn, ấy là người biết giữ lễ. Đức Khổng Tử nói, lễ giả thiên địa chi tự giả, nhạc giả thiên địa chi hòa giả, lễ là trật tự của trời đất, còn nhạc là sự điều hòa của trời đất. 5. Kinh Xuân Thu chép việc 242 năm, tóm lại là, khuyến thiện, trăng ác. Đức Khổng Tử tác thành Kinh Xuân Thu biên chép việc đời 242 năm, để lưu truyền hậu thế. Những điều lành sự dữ của các nhà vua, cùng các bậc chư hầu, khanh tể, chỉ rõ hai điều, thưởng phạt, khen chê. Nhất tự chi bao vinh ư hoa cổn. Nhất tự chi biếm nhục ư phủ Việt. Một lời khen thì vinh hơn cái áo hoa cổn của vua ban cho, còn một tiếng chê nhục hơn bị tội xử bằng rìu búa. Kinh Xuân Thu, cốt yếu là để dạy đời, khen đời, và chê đời. Đạo Cao Đài gọi là Nho Tông chuyển thế, thì cần phải thực hành theo giáo lý của Đức Khổng Tử trong ngũ kinh. Nếu mỗi người mà giữ đặng các điều cần thiết kể trên cho được vẹn toàn, thì danh thể giá trị sẽ tiến lên cao thượng, để làm gương soi sáng cho bước đường của đàn hậu tấn noi theo. Đạo Cao Đài hoàng khai từ năm Bính Dần cho đến ngày nay, trong hàng chức sắc, chức việc và đạo hữu nam nữ, cũng có nhiều người trọn tâm trung thành với hội thánh, dám chịu khổ hạnh hy sinh vì đạo, mà cũng có kẻ lợi dụng danh đạo, tạo gia nghiệp riêng về phần cá nhân, bất tùng luật pháp, phản loạn chân truyền, thất thể nghịch thầy phá đạo. Hai lẽ chánh tà, trung lịnh, vẫn còn chép ghi vào sử đạo để lưu truyền thất ức dư niên, cũng như bộ sạch Xuân Thu của Đức Khổng Tử lưu truyền từ cổ chí kim. Thì những người đạo đức nhân nghĩa, chánh trực công bình, vì nước, vì dân, vì đạo làm hữu ích chung cho nhân loại được hưởng nhờ, để làm gương cho đời hậu tấn, noi bước hành trình, và tránh những thói bị tà gian tham xảo trá đặng khỏi mang tai họa tội tình hành phạt vi sủ vạn niên. Trong Kinh Xuân Thu phân biệt trắng đen, chánh tà, phước họa đều rõ lý, để cho con người chọn lựa, mà thực hành, làm thế nào cho được danh thơm tiếng tốt lưu truyền. Vạn đại thiên thu mới xứng đáng một kiếp sanh hữu duyên gặp đại đạo tam kỳ phổ độ.